Xin chào anh em sản xuất ngành nhôm kính. Ngày hôm nay công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kính Max xin giới thiệu với anh em sản xuất ngành nhôm kính máy cắt nhôm 2 đầu 05S cải tiến mới nhất của tháng 9 năm 2019. Thì đối với cái phiên bản này thì có những cái điểm cải tiến mới, thì sau đây thì tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho anh em. Thì cái dòng máy này thì sẽ cắt được hai góc cắt, đó là góc cắt 45 độ và góc cắt 90 độ. Dòng máy này sẽ có động cơ là có công suất là 1,5 kW trên một đầu máy và hai đầu máy là 3 kW. Lưỡi cắt sử dụng lưỡi cắt Wagen công nghệ Nhật Bản. Có đường kính là 405. Thì công ty chúng tôi sẽ cam kết bảo hành cho anh em là về vấn đề cắt bị ba vía thì chúng tôi sẽ tiến hành đổi mới cho anh em trong quá trình sản xuất ạ. Và cái dòng máy này thì có một số cái điểm cải tiến như sau. Thứ nhất là chúng tôi sẽ cải tiến cái tủ điện của máy. Thì tủ điện này thì sẽ là tủ điện to. Như anh em nhìn thấy trên đây, tủ điện to giống máy 08, còn về chức năng thì nó cũng sẽ giống các cái dòng máy lần trước về hệ thống điện. Thì đặc biệt ở đây thì cũng có thêm cái bộ chống đảo pha trong quá trình hoạt động, thì để tránh cho tình trạng động cơ là không bị quay ngược lưỡi. Và cái vấn đề thứ hai nữa là chúng tôi cải tiến thêm về cái máng trượt DC. Như anh em nhìn thấy đây, các cái dòng máy 05 lần trước ấy, thì khi mà quay sang góc 45 độ thì cái mặt đích này thì là nó sẽ là mặt phẳng, nên là khi cắt ấy thì nó hay bị văng DC. Thì hiện tại thì chúng tôi đang thiết kế thêm cái máng trượt DC này, chúng tôi đã làm nó nghiêng ra, nên là trong quá trình cắt thì lưỡi nó sẽ DC nó sẽ tự động trượt xuống phía bên dưới. Và điểm cải tiến tiếp theo đó là về cái hệ thống tủ điện, thì sẽ là hệ thống tủ điện rời. Và kết cấu chức năng của chúng tôi đã có thay đổi một số cái điều khiển như sau. Ví dụ như là khi mà anh em kẹp nhôm và trong quá trình cắt thì chúng ta sẽ gặp phải sự cố mất điện, hoặc là khi mà tôi ấn dừng khẩn cấp đây chẳng hạn, thì cái piston thì nó vẫn được giữ kẹp tại vị trí, nó không nhả kẹp piston ra, nên là đảm bảo trong cái quá trình sản xuất, trong quá trình máy chạy thì nó sẽ không bị văng nhôm dẫn đến mất an toàn cho người lao động. Tủ điện cải tiến giống như máy cắt nhôm 2 đầu 08. Và anh em có thể nhìn thấy tổng quan chi tiết của máy, thì máy dài khoảng 5m2 tính cả mặt của tủ điện. Và sau đây thì tôi sẽ cắt thử nhôm để cho anh em xem. Đây, như anh em nhìn thấy trên đây thì lưỡi cắt chưa có dầu làm mát. Thì chúng tôi như lúc đầu video thì tôi đã nói là chúng tôi sẽ cam kết cái lưỡi cắt này, nếu mà cắt bị ba vía thì chúng tôi sẽ tiến hành đổi mới cho anh em. Thì trên đây thì tôi đã giới thiệu với anh em cái dòng máy sản xuất máy cắt nhôm 2 đầu 05S phiên bản mới nhất của tháng 9 năm 2019. Thì anh em có nhu cầu mua máy thì có thể là liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình. Như tôi Huy, số điện thoại 0976 522 006, hoặc là có thể đến trực tiếp kho máy của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kính Max, trụ sở chính ngoài miền Bắc, đó là khu công nghiệp Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, và chi nhánh miền Trung thì tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, và chi nhánh miền Nam thì tại khu công nghiệp Quang Trung, phường Nhật Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để nhận được những video mới nhất ạ. Xin chân thành cảm ơn.